Hello cả nhà, hôm nay là ngày cuối tuần thì Thao xin chia sẻ cho cả nhà một cái món thức uống này rất là ngon và Thao hy vọng là cả nhà rất là thích. Thức uống này là sữa cà phê bọt biển và sữa matcha bọt biển, rất là lạ và Thao thấy lên trên mạng đầy dãy luôn, người nào cũng là dalgona này kia, cho nên mời cả nhà làm cái thức uống này để uống trong những ngày mà mình ở nhà, mình để cả nhà được vui vẻ hạnh phúc với món nước uống này nha. Kênh Thao xin mời cả nhà hãy đăng ký kênh cho Thao nha. Xin cảm ơn cả nhà rất nhiều. Đầu tiên là mình có instant coffee 2 muỗng và 2 muỗng đường. Mình lấy tỷ lệ là 1:1:1. Hai muỗng nước nóng nha. Rồi bắt đầu mình quậy lên cho đều. Rồi bây giờ mình bắt đầu đánh bông lên nha. Bây giờ thì mình thấy nè, nó vẫn còn mềm nè, đánh thêm một chút nữa nha. Rồi bây giờ là được rồi nha. Nó sốt như vậy á là mình là xong. Mình sẽ bỏ đá vô và mình bỏ sữa vô. Cái này là cho ông xã. Các bạn thấy có hấp dẫn không? Giờ làm matcha bột biển thì mình có 2 muỗng canh matcha, 1 muỗng heavy cream, mình trộn đều cộng với lại 1 muỗng đường, mình trộn đều. Xong sau đó mình bỏ vô 3 muỗng heavy cream. Rồi bắt đầu mình đi quay, mình lấy máy mình đánh nha. Rồi cái này là đã xong nè. Cả nhà thấy không? Nó thành là cái chóp nó như vậy là được nha. Bây giờ mình bỏ vô ly sữa nè. Thao không có uống đá, thành ra bỏ vô ly sữa nha. Rồi xong rồi mình bỏ cái này lên. Nếu mà các bạn muốn có thêm những cái này nó chồng cao lên á, thì các bạn tăng cái số lượng lên nha. Cái tỷ lệ là 1 đường 2 matcha với lại 4 cái muỗng heavy cream này. Nếu mà các bạn muốn tăng lên á, thì mình cứ tăng lên. Rồi bây giờ 2 loại thức uống này đã xong đây. Rồi, bây giờ ngồi uống thưởng thức nha. Cái này là cà phê gì không? Cà phê bột biển đang hot nhất hiện nay. Ồ, ngon quá. Good.
húp cái sữa ở dưới nữa nha. Còn ở trên cái em thôi, tại sao Lần màu đầu xanh? tiên là matcha. Matcha là cái gì? Bột trà xanh á. Ôi ngon lắm mọi người ơi. Ủa đây là trà hả? Anh ăn thử đi. Nè. Em múc miếng đi. Ngon quá. Đó, múc vậy đó. Cái trà thơm ngon hả? Ngon. Này trời đẹp quá. Ở dưới là sữa. Ở dưới là sữa. Thao uống sữa almond nè, almond. Ngon quá. Làm có chút xíu mà uống ngon lắm. Mình ra ngoài mà mình uống cái này á, bây giờ mà không biết có bán không mà. Ngon tuyệt vời anh hả? Cái phần trên là mình mix phía dưới mình ăn riêng. Đó, tùy mình phần trên đó mình múc xuống phía dưới. Có nước đá ở trong đó hả? Tại em thấy anh khoái ăn đá đó. Chứ em là không có đá. Em không có bỏ đá. Ở đây bình yên quá ha, yên tĩnh. Thôi xin chào mọi người nha. Chúc mọi người một ngày cuối tuần thật là vui và hạnh phúc. Bỏ xuống. Bye bye. Kênh Thao xin mời cả nhà hãy đăng ký kênh cho Thao nha. Xin cảm ơn cả nhà rất nhiều.